I'm Josip Maričević, CTO and technical co-founder of Tolar, and today I'm going to introduce you to our new project together with my colleague Vedranko. So we will have a short presentation, first on the technical parts of Tolar and then later on the usage. And do you know, maybe, do we have a clicker for the presentation? The clicker, yes. Cho tất cả các anh chị ạ, thì mình tên là Nam và mình sẽ là người dịch chính trong ngày hôm nay. Thì các bạn có cần nghe dịch mà hay là các bạn có thể nghe trực tiếp luôn ạ? Ai cần dịch xin giơ tay. Ok thì mình sẽ dịch nha. Tại vì mình đã theo mình là một trong những người mà theo dự án Tolar từ đầu và mình đã viết ICO review về dự án này. Thì đó là lý do chính ngày hôm nay mình dịch để đảm bảo có thể truyền tải được đúng nhất về cái dự án Tolar cho các bạn. So let us start from beginning. What is actually Tolar? It's not just another cryptocurrency, but a completely new platform with following characteristics. Dự án Tolar là gì? Thì tôi muốn bắt đầu để giải thích. Tolar thì không phải là chỉ là một cái đơn vị tiền tệ mã hóa, mà Tolar là một cái nền tảng công nghệ. It's scalable because it was designed to run up to 200,000 transactions per second, no matter the number of nodes that participate in the consensus. Và điều đặc biệt ở dự án Tolar này là cái nền tảng Tolar này là sao? Là nó có khả năng mở rộng rất là cao, tới nó được thiết kế chạy tới hơn 200.000 TPS, không cần biết, tức là không giới hạn về cái số lượng node ở trong mạng lưới. Một node nó cũng có thể chạy được 200.000 TPS, mà hai node nó cũng chạy được. Nó không phụ thuộc vào số lượng node giống như những công nghệ khác. It's fair because no single individual can decide the order of the transactions, as is currently the case with many of the proof-of-work-based currencies, where miners get to pick which transactions they will include in the next block and in what order. Và đây là một công nghệ nó promote cái tính công bằng trong cái mạng lưới, bởi vì đối với những cái giao thức vận động khác thì những người thợ đào họ sẽ quyết định được là người nào có nhiều cái power hơn, hash power hơn, thì họ sẽ quyết định được họ sẽ xác nhận cái transaction nào. Nhưng mà ở đây thì là nó công bằng, bởi vì là transaction nào cũng sẽ được công nhận. It's fast because the transactions are propagated as soon as they happen. No need to wait for the next block to be confirmed. That's why the time to finality for transactions here is around 5 to 7 seconds. Và một cái điều nữa là cái giao dịch nó xảy ra rất là nhanh. Nó nhanh là bởi vì cái giao dịch nó sẽ được diễn ra ngay tức thì, ngay khi mà nó được phát lên mạng lưới, cái giao dịch nó phát lên mạng lưới thì nó sẽ được ngay lập tức nó sẽ được chuyển đi, chứ nó không cần phải xác nhận giống như là công nghệ blockchain. And of course, it's secure due to the power of distributed consensus algorithms. Và một điều cuối cùng là nó sẽ rất là an toàn, nó có tính bảo mật cao, bởi vì là nó sử dụng cái nó gọi là distributed ledger, tức nghĩa là cái sổ cái thanh toán. Now, all of you know that blockchain-based solutions at its current form have huge scalability problems. Và như các anh chị ở đây đã biết, các bạn đây đã biết, thì cái điểm yếu lớn nhất của các cái nền tảng blockchain hiện tại chính là cái khả năng mở rộng mạng lưới. You probably remember last October when all the newspapers started writing about Bitcoin, mempool shoot up to over 100 megabytes. You had to pay around $40 in fees if you wanted to make sure that your transaction will get included in the next block.
transactions were waiting for days. Và các bạn có nhớ là tháng 10 năm ngoái xảy ra chuyện gì với Bitcoin mà với cái hệ thống mạng lưới của Bitcoin? Đó chính là khi mà nó nhiễm mạng á, thì các bạn sẽ phải trả cái phí giao dịch lên tới $40 để mà cái giao dịch của mình được ưu tiên đưa lên cái block tiếp theo, và các bạn có thể phải chờ tới cả chục ngày để mà xác nhận cái giao dịch của mình đã được chuyển đi. Or even better example, CryptoKitties, a virtual cat trading game that literally brought Ethereum network down to its knees the week it came out. Và một cái ví dụ rất là nổi tiếng thứ hai chính là cái game CryptoKitties. Khi mà CryptoKitties ra đời trên cái mạng lưới Ethereum đó, thì nó đã làm cái sập luôn mạng lưới của Ether, bởi vì khi đó là mạng Ether hoàn toàn bị nghẽn. Now there are some proposed solutions to this problem, but some of them, like Segwit, are just buying more time, and the others are still in its infancy. Và hiện tại đang có một số cái đề xuất giải pháp để giải quyết những cái vấn đề mà Bitcoin và Ether đang gặp phải, nhưng mà những cái đề xuất giải pháp đó nó chỉ giống như là kéo dài thêm thời gian câu giờ thôi, và nó cũng chưa thực sự là hoạt động như mong muốn. That's why we decided to go the third way and change how the core consensus algorithm works. And that's how we ended up with something we now call hashnet. Và bởi vì cái lý do đó mà chúng tôi đã quyết định là sẽ làm một cách hoàn toàn khác để mà giải quyết cái vấn đề này. Và chúng tôi đã quyết định là đưa ra công nghệ hashnet. So when working on hashnet, we decided to try to keep all the good properties of blockchain, the things we think people started using it for, like decentralization, transparency, anonymity. Và công nghệ hashnet chính là một cái công nghệ về giao thức, về đồng thuận mới. Và giao thức đồng thuận mới này, khi mà chúng tôi thiết kế, chúng tôi cố gắng giữ lại những cái đặc tính tốt của blockchain, ví dụ như là thứ nhất là phi tập trung, thứ hai là tức là minh bạch, và cái thứ ba là anonymous, tức là sẽ bảo đảm ẩn danh, tính ẩn danh. But at the same time try to solve problems of throughput and enormous energy usage. Và đồng thời chúng tôi sẽ sử dụng một phương thức đồng thuận là proof of stake với kết hợp với masternode để đảm bảo là các cái transaction sẽ diễn ra rất là nhanh. So we're short on time here, but let's briefly go into some of the basic concepts from technology side which make this algorithm work. Và bây giờ tôi sẽ cố gắng giải thích là cái thuật toán đồng thuận này nó sẽ chạy như thế nào. So you probably know that blockchain basically is a singly linked list. You can increase the block size, you can shorten the amount of time between blocks, but that still increases the throughput linearly. Thì đối với những công nghệ về blockchain, những công nghệ blockchain thì nó, như các bạn đã biết, là nó chỉ là một cái chuỗi khối duy nhất mà thôi. Và đối với chuỗi khối duy nhất thì khi mà để muốn tăng cái khả năng giao dịch lên thì các bạn chỉ có những cách sau đây. Thứ nhất là các bạn tăng cái khối lượng block lên. Thứ hai, các bạn giảm cái thời gian một block mới ra đời. That's why we're building a direct acyclic graph-like structure, where we store not only the information about the events itself, but also the way the event was propagated through the network. Và chúng tôi mới thiết kế lại cái cách mà cái công nghệ hashnet nó làm việc, tức là thông tin trên đó nó sẽ giảm cái lượng thông tin phải chuyển đi trong cái mọi bộ mạng, bởi vì cái lượng thông tin nó được giảm đi thì không phải thì nó sẽ giảm cái thời gian mà toàn bộ hệ thống phải chuyển thông tin đi. Còn ở trên blockchain đó là toàn bộ thông tin đều sẽ được. All this information helps us to do something we call virtual voting, from which we get our huge throughput from. So it means that when we're voting on validity of transaction,
we can simply calculate what would the votes of some nodes be, since we have all this data, as if we were running some of the classic Byzantine agreement protocols at that time. Và trong cái cơ chế đồng thuận này thì chúng tôi sẽ dùng cái cơ chế gọi là vote ảo. Thì với cái cơ chế vote ảo này thì nó sẽ đảm bảo là khi mà các transaction nó được đưa qua các cái node đó, thì các cái node đó họ sẽ quyết định xem cái thông tin về transaction đó nó có đúng và nó có đã đủ để mà chứng thực cái giao dịch đó đã xảy ra hay không. And also, in order to speed up and optimize the propagation of information through network, we use a thing called reduced redundancy gossip protocol, which is up to 24% faster and uses less bandwidth than traditional push or push-pull gossip protocols. Và để mà tăng cái khả năng thu hút, cái khả năng xử lý dữ liệu ở trong mạng lưới thì chúng tôi tiếp tục áp dụng thêm cái gọi là reduced redundancy gossip, tức là với cái khả năng này nó sẽ giảm 24% cái lượng thông tin phải xử lý, và như vậy nó sẽ tăng cái tốc độ di chuyển thông tin ở trong mạng lưới. Now here are some concrete numbers. As you can see, here is Bitcoin. It could do around 3 to 4 transactions per second before SegWit. Now it can do 7. Then we have Tango, technology behind IOTA. It can currently do around 500, but currently it has some other problems. Và ở đây chúng tôi có một cái bảng so sánh về các nền tảng công nghệ. Ví dụ như ở đây các bạn có thể thấy Bitcoin thì trước đây là nó có Bitcoin có thể chứng thực khoảng 3-4 giao dịch một giây, nhưng mà sau khi mà áp dụng công nghệ trong mạng lưới, cho dù họ không có ít, họ có ít họ cũng có thể stake được. Thì những người stake như vậy thì họ sẽ được trả, nhưng mà sẽ ít hơn so với những người stake nhiều. So having such a huge project requires responsible governance. That's why we want to give this power to the people who actually use the network. Và đối với những cái nền tảng công nghệ mạnh vậy thì cần một cái hệ thống quản trị rất là mạnh, và bởi vì lý do đó chúng tôi đã đưa ra một cái hệ thống quản trị cho nền tảng Hashnet. So any node in the network can submit some tender from any of the following categories, and then the Magnus Concilium, or Tolar's big council, which is comprised of masternodes, votes on them. Và cái hệ thống quản trị ở trong hệ thống Hashnet là như, tức là bất kỳ những cái node nào trong mạng lưới đều có thể đề xuất một cái gì đó, đề xuất bất kỳ việc gì mà họ cảm thấy là an toàn và giúp cho cái hệ thống mạng lưới Hashnet phát triển. Và sẽ có một cái gọi là Magnus Concilium, tức là đây là một cái hội đồng gồm có nhiều masternode, và những cái hệ đồng masternode này họ sẽ quyết định coi có approve, có xác nhận những cái đề xuất mà những cái node khác đưa lên hay không. And a little bit about the technical future of Tolar. So once we achieve the wanted throughput, we plan to deploy Ethereum virtual machine on top of it. So after we achieve the wanted throughput, we will deploy Ethereum virtual machine on top of it. Và đối với cái hướng phát triển tiếp theo của Tolar đó, thì sau khi mà chúng tôi đã giải quyết được cái vấn đề khả năng xử lý giao dịch, thì cái tiếp theo chúng tôi sẽ bắt đầu đưa vào hoạt động cái EVM, tức là cái Ethereum virtual machine, tức là một cái giao thức để chạy các cái smart contract của Ether trên cái mạng lưới của Hashnet. This will enable all the Solidity developers to easily write smart contracts and applications for our platform, and also for people who already have a working product on Ethereum but have problems with throughput to easily port it to Tolar. Và việc đưa vào cái EVM này nó có một cái lợi thế rất là to lớn, là những bạn developer nào mà đã quen viết smart contract cho Ether rồi thì có thể rất là dễ dàng viết phát triển những cái dự án của họ trên Tolar, bởi vì nó cùng ngôn ngữ. Cái thứ hai là những bạn nào mà đã có sẵn những cái DApp của mình ở trên cái mạng lưới của Ether rồi thì sẽ dễ dàng học qua cái mạng lưới của Hashnet rất là dễ dàng. And of course, there is the buzzword
quantum computing. Now some say that they're just around the corner, some say it will take 2 to 3 years, some say it will take up to 10 years, but everybody agrees that it's coming. So in order to make this future-proof, we're going to replace the standard elliptic curve cryptography with lattice-based cryptography. Và cuối cùng một cái nữa là chúng tôi nói về cái thuật toán mã hóa mà có thể chống lại được cái sức mạnh của tính toán của quantum. Thì hiện giờ mọi người có nhiều người có ý kiến khác nhau về cái vấn đề quantum này. Có người nói thì là sức mạnh tính toán quantum là gần lắm rồi, sắp xảy ra rồi. Có người nói là khoảng 2-3 năm nữa, có người nói 10 năm nữa. Nhưng mà có một điều là tất cả mọi người đều đồng ý là cái sức mạnh tính toán quantum là nó là rất gần rồi. Và And now my colleague, okay. Và cái vấn đề là chúng tôi sẽ phải đưa ra một cái thuật toán hoàn toàn mới, thuật toán mã hóa hoàn toàn mới để mà có thể đảm bảo được là cái sức mạnh tính toán của quantum đó, nó sẽ không vượt qua được cái để mà nó sẽ không có break, tức là nó không có phá cái mã hóa của hashnet được. Bởi vì nếu mà sức mạnh tính toán của quantum mà nó đủ mạnh đó, nó hóa giải được tất cả các cái thuật toán mã hóa đó, thì coi như là cái nền tảng nó sẽ không còn an toàn nữa, bởi vì nó có thể thay đổi toàn bộ lịch sử giao dịch của toàn bộ cái hệ thống đó luôn. And now my colleague Vedran will introduce you to this from the user's point of view. Và bây giờ thì người bạn của tôi, Vedran, sẽ trình bày cái phần tiếp theo. Good evening, my name is Vedran and I'm also part of the Tolar family and I have this shirt to prove it. Xin chào các bạn, tôi đến từ Tolar. Các bạn có thấy chữ Tolar trên áo t-shirt rồi. Điều đó chứng minh tôi đến từ Tolar nha. So I will try to show how Tolar fits in the bigger picture and how it fit in the next generation of blockchain. Và bây giờ tôi sẽ giải thích với các bạn tại sao cái dự án Tolar này nó sẽ là một cái phần mà nó một phần tương lai của các cái công nghệ blockchain sau này. So at first, Mr. Satoshi released what we know now as Bitcoin, and it was the first cryptocurrency that was capable of executing transactions in a distributed network. Đầu tiên là Satoshi là người đã tạo ra Bitcoin, và Bitcoin là cái đồng tiền mã hóa đầu tiên mà chứng minh được là có thể giao dịch. So as a next step in evolution, we have blockchain 2.0 with Ethereum and its smart contracts, which satisfied needs of the fintech and different utility tokens. Và nếu như coi Bitcoin là cái nền tảng blockchain version 1, phiên bản số 1, thì có thể coi Ethereum là cái phiên bản blockchain, phiên bản số 2 với cái tính năng là hợp đồng thông minh. Với cái hợp đồng thông minh này thì những người sử dụng cái hệ thống cái nền tảng blockchain Ethereum họ sẽ phát hành cái token của họ để cho những cái ngành như là finance, những cái ngành dọc ứng dụng vào cuộc sống. So even further with development of distributed applications or dApps, the blockchain ecosystem was able to support all different vertical markets. And here, as an example, we are already negotiating with governments, some industry members, and some IoT projects. Và với cái việc mà có thể xây dựng các cái DApp, tức là những cái application phân tán trên mạng lưới, thì nó đã đang là cái ứng dụng vào trong các ngành kinh tế dọc, ví dụ như là quản lý chính phủ hay là ngành về sức khỏe, hoặc là trong các cái ngành về nghiên cứu hoặc cái khác. But
we are going even further. So Tolar is going for the blockchain for all. So in a broader perspective, this means that we are providing sustainable platform that will allow us to make long-term partnerships with our partners and evolve technology for the next version. Yeah. Và đối với dự án Tolar thì Tolar muốn xây dựng cái nền tảng blockchain thứ tư với cái khả năng là phát triển bền vững, và đồng thời chúng tôi cũng sẽ xây dựng một cái hệ thống, một cái ecosystem, tức là một cái hệ sinh thái phát triển lâu dài. Chúng tôi sẽ phát triển với những cái nhiều đối tác để mà họ tiếp tục xây dựng và gắn bó lâu dài với cái nền tảng công nghệ Hashnet. So in current crypto markets, we can see a phenomenon that is called tragedy of the common resources. Và đối với trong cái ngành tiền mã hóa này có một cái hiện tượng gọi là cha chung không ai khóc, thì tôi sẽ giải thích với các bạn về cái hiện tượng cha chung không ai khóc này. So when the market is in equilibrium, supply and demand are equal and they're in balance. So if someone wants to gain more resource for itself, the market will disrupt and it will go to the harm of the others who didn't get the extra units. Sorry? Explain the idea. Yeah. So, for example, if we have some supply of water somewhere in the world, and each in some village or some island, that doesn't matter, and someone wants to, and each inhabitant has a supply of 8 glasses of water, and if someone takes like 8 glasses of really big glasses of water, he's cheating and he's taking from other people in this economy. Tức là cái vấn đề cha chung hay khóc ở trong cái ngành tiền mã hóa này là như thế nào? Tức là khi mà nhu cầu và cái demand và supply, tức là cái nhu cầu và cái khả năng cung ứng đó, nó bằng nhau rồi, thì nếu như mà một thành viên trong cái hệ sinh thái đó, mà cố gắng lấy nhiều hơn thứ mà họ đáng được hưởng, thì họ sẽ tạo ra sự mất cân bằng bền vững trong hệ thống, và chỉ có mình họ được lợi thôi, và những người khác trong cái hệ thống đó sẽ không được lợi, mà nó kéo theo cái sự sụp đổ của toàn bộ hệ thống. Giống như là ở một cái ngôi làng đó, nếu như mà người ta chỉ cung cấp 4 ly nước, người ta chỉ có đủ khả năng cung cấp 4 ly nước hàng ngày cho mọi người thôi. Nhưng mà nếu như có một người nào đó họ chơi, họ không lỗi, họ tìm cách, họ cũng là 4 ly nước nhưng mà họ dùng cái ly bự hơn, họ lấy nước, thì những người khác còn lại họ sẽ lấy được ít nước hơn, đúng không ạ? Đó là cái vấn đề cha chung hay khóc trong cái ngành tiền mã hóa. So the long-term harm to the others by extreme demand will eventually collapse the market. So that's the. Và khi mà cái cung cầu nó bị mất cân bằng á, và khi cầu quá lớn, nó sẽ tạo ra cái nghẹn cổ chai, và cái nghẹn cổ chai đó nó sẽ làm toàn bộ cái hệ thống nó bị sập. So for the Bitcoin, the resource is computing power, and as computing power is required more and more to sustain the network, this also creates extreme demand. Và ví dụ như là ở trong cái trường hợp Bitcoin đi, đối với Bitcoin á, thì cái mà để mà tăng cái độ bảo mật cũng như là để mà cái mạng lưới Bitcoin hoạt động nữa, thì cái sức mạnh tính toán là nó đòi hỏi lúc nào cũng tăng lên. Cái yêu cầu về sức mạnh tính toán nó chỉ có tăng chứ nó không có giảm. So after some time, when prices do not follow costs of actually mining the coin, the market will collapse. Miners will leave the market and move to some other coins. Và như vậy, khi mà cái sức mạnh tính toán nó tăng lên, thì những người đào coin, tức là những người mà làm cho cái hệ thống nó bền vững, họ sẽ phải tăng cái chi phí đào lên,
Nhưng mà vấn đề là thế nào khi họ tăng chi phí đào nhưng mà lỡ mà giá của Bitcoin trên thị trường mà nó rớt xuống nhiều quá, khi nó rớt nhiều thì những người đào tiền ảo của Bitcoin họ sẽ rời khỏi thị trường, và khi họ rời khỏi thị trường thì nó không còn là giúp cho cái mạng lưới Bitcoin nó trở nên an toàn, và bởi vì lúc đó nó là dễ bị thao túng. Điều đó nó dẫn đến cái việc là hệ thống mạng lưới Bitcoin cái này bị sập. So when the computing power is lost, when there's a reduced hash rate on the network security will be diminished, and eventually the network will be unsecure and fail. Và cái việc mà các thợ đào khi mà họ tắt máy, họ ngưng đào, tức là họ ngưng cung cấp cái khả năng tính toán cho cái mạng lưới Bitcoin nữa, thì lúc đó là họ sẽ làm yếu đi, lúc đó là mạng lưới Bitcoin sẽ bị yếu đi, và khi mạng lưới Bitcoin bị yếu đi thì khi mà có một người nào đó họ có cái sức mạnh tính toán vượt trội lên hẳn, họ có thể đảo ngược và thay đổi toàn bộ lịch sử giao dịch của Bitcoin, và điều đó sẽ làm cho toàn bộ mạng lưới Bitcoin bị sập. So Ethereum as a platform, its main resource are the features of the platform. So in Ethereum's case, what is in high demand are new features, are new capabilities. So can you explain what Ethereum? What? Sorry? Can you explain again? Okay. So Ethereum is essentially a platform that provides generic capabilities, like developers can develop new features on the network. So new features are in demand, and what needs to be in balance is that people who are developing new features are rightfully paid, that they get appropriate fees. So the demand is features, and developers need to be paid for developing those features. So that's the demand in the Ethereum network. Đối với cái mạng lưới Ethereum á, thì nó phát triển được là bởi vì các nhà phát triển, các developer luôn luôn thêm những cái tính năng mới vào trong cái hệ thống của Ethereum. Thì cái việc tăng liên tục thêm những tính năng mới vào cái mạng lưới của Ethereum đó là cái cầu rất là lớn, nhưng mà những người mà phát triển những cái tính năng mới cho hệ thống Ethereum đó thì lại họ đang không được cái trả công xứng đáng. So Ethereum Foundation itself is not following the demand. They're not incentivizing developers with appropriate fees. So eventually the involvement of developers will decrease, which represents the step where the market is start to collapse. Và giờ Ethereum có một cái quỹ phát triển để mà giúp các cái nhà phát triển thêm tính năng mới của Ethereum, nhưng mà hiện tại cái quỹ đó họ trả không xứng đáng cho các cái nhà phát triển thêm tính năng mới cho Ethereum, và cái việc trả không có xứng đáng này sẽ làm cho sẽ demotivate, tức là làm cho các cái nhà phát triển tính năng mới cho Ethereum họ nản và họ sẽ không thiếu hụt khả năng phát triển so với các nền tảng khác. So how can we in Tolar assure that we can satisfy the needs of our future customers and partners in the long run? So we already see that in that short-term projects. Okay, sorry. Vậy thì đối với dự án Tolar thì làm sao chúng tôi có thể đảm bảo được đây là cái dự án mà nó có thể phát triển lâu dài cho cả các nhà phát triển cũng như là các đối tác của chúng tôi. So we already see that short-term projects with short-term gains are already starting to collapse and are not proving their worth. Và những cái gì mà chúng tôi quan sát được trên cái thị trường hiện tại là những cái dự án mà chỉ muốn ăn ngắn hạn thôi, những cái phần mềm phân tán, họ chỉ muốn làm trong ngắn hạn thì họ đang bắt đầu phải trả giá và họ không còn có khả năng hoạt động.
So the main approach here is to think about sustainability and how to satisfy our partners in the long term and make them rely on us in the long run. So without any fears of losing the platform or losing the investment in the integration with our platform. Và đối với việc mà chúng tôi thấy ở đây đó là chính là sao để mà phát triển bền vững một cái nền tảng. Chúng tôi nghĩ là trong lâu dài cái việc mà giải quyết các cái nhu cầu của các đối tác cũng như khách hàng của chúng tôi nó quan trọng hơn, làm sao để họ nghĩ khi mà họ đầu tư vào thì họ sẽ không bị mất, họ không phải có lo lắng là việc cái nền tảng này có thể phát triển được hay không, họ không phải lo lắng là cái nền tảng này liệu nó có khi nào nó bị sập hay không. Thì đó là cái mà tôi muốn làm dự án để mà có một cái hướng phát triển lâu dài cho nền tảng. So these are our main drivers to achieve that. So we have a distributed ledger which provides the transaction speeds that are required for real use applications of the platform, and through proof of stake we can ensure long-term sustainability or just not depending on the higher energy costs present in proof of work networks. Và để mà thực hiện được cái thì chúng tôi sử dụng những cái điều sau đây. Đầu tiên là cái công nghệ sổ cái phân tán dựa trên cái dựa trên cái cách mạng về công nghệ. Thì cái này nó sẽ giúp cho các cái việc giao dịch nó nhanh và nó đảm bảo an toàn. Cái thứ hai là cái proof of stake. Chúng tôi sử dụng proof of stake này cho cái việc là để nó đảm bảo cái tính bền vững lâu dài cho cái mạng lưới. Bởi vì đối với cái thuật toán đồng hồ proof of stake chúng tôi tin là nó bền vững bởi vì nó sử dụng ít năng lượng hơn, nó không cần sức mạnh tính toán, nó không cần nhiều, nó không có sử dụng nhiều điện. Và tôi nghĩ đó là cái thuật toán proof of stake nó về lâu dài nó sẽ làm bền vững hơn. So through our governance system, Magnus Concilium, we are making sure to stay in the contact with our real users and to create new features that will provide the value our community will need. Và với cái cách quản trị Magnus Concilium của chúng tôi thì chúng tôi đảm bảo là tất cả những người tham gia, những người mà thực sự dùng nền tảng, họ có thể có tiếng nói, họ có thể đóng góp và họ nhận cái phần thưởng cho những cái đóng góp của họ trong việc phát triển nền tảng, và họ sẽ luôn luôn có những cái incentive để họ tiếp tục phát triển những cái tính năng mới cho cái nền tảng Hashnet. So in this way we will create a rewarding environment where users, developers and our partners will keep investing in our platform. Okay. So by future-proofing our platform, we will create environment where our users, developers, and partners will stay incentivized and involved in the project or enthusiastic about the project. Và để một cái đảm bảo tương lai lâu dài cho nền tảng Hashnet thì chúng tôi có kế hoạch là đưa ra những cái incentive cho tất cả những người dùng cuối, những người phát triển đi app và cả những đối tác, những người đầu tư nền tảng, họ đều có một cái incentive để mà họ gắn bó lâu dài với nền tảng. So the first step to achieve this would be to give free access to our platform for big tech partners. Và cái chiến lược để mà chúng tôi đạt được cái điều đó thì một trong những cái chiến lược của chúng tôi đó là chúng tôi sẽ kết nối với những đối tác về công nghệ, và chúng tôi sẽ đưa những cái nền tảng của chúng tôi hoàn toàn free cho các đối tác công nghệ đó. So this will attract developers by the created demand,
and the platform will take his life from there. So by new features, the users will come, and so the cycle will start. Và khi mà những cái đối tác công nghệ lớn của chúng tôi sử dụng nền tảng của chúng tôi thì nó sẽ là một cái điều mà nó thu hút những người phát triển, những developer phát triển để mà họ xây dựng họ thêm những cái tính năng mới trên cái nền tảng đó để mà phát triển cái hệ sinh thái của chúng tôi về lâu dài. As I already mentioned, we are negotiating with governments, telcos, industry members, telecommunications. Yeah. Và một cái ví dụ như là tôi đã những người đứng đầu dự án của Tolar đã đi để mà tìm cách kết nối với những đối tác như là chính phủ, Tenco là công ty chuyên về phần mềm mạng lưới điện thoại rất là lớn. But of course, not everyone will benefit from the blockchain technologies. So only those organizations that are in public space, that need to be visible globally, will actually reap the most gain from blockchain. To the audience? Yeah. So not all the members, or not all organizations or entities will benefit from the blockchain. Only those that need to operate in the public space, that need to be visible to the global community, and will actually gain the most benefit from the blockchain. Tức là không phải là tất cả những mọi ngành đều cần đến cái ứng dụng blockchain vào trong cái ngành của mình. Chỉ có những cái ngành mà họ cần cái tính minh bạch cao, họ cần vươn rộng trên cái mức độ toàn cầu thì họ mới cần đến cái công nghệ blockchain, và họ là những người sẽ đạt được nhiều nhất, sẽ kiếm được nhiều lợi nhiều nhất, nhiều cái nguồn. So the others can continue to use the existing technologies. Những cái ngành mà không cần phải áp dụng công nghệ blockchain thì họ có thể tiếp tục sử dụng cái công nghệ hiện tại của họ. So looking at this diagram, those who need to share the data, that need to manipulate data in an open space, and cannot be replaced by some third party, will actually be are eligible to use a DLT directly. Ví dụ như ở đây tôi có một cái sơ đồ, một cái biểu đồ để mà giải thích là một cái ngành có cần thiết phải áp dụng cái công nghệ blockchain hay không. Ví dụ như là bắt đầu là bạn có cần phải chia sẻ cái dữ liệu của mình hay không, và nếu như mà bạn có cần chia sẻ dữ liệu của mình thì liệu bạn có cần thiết phải manipulate cái data của mình, có sợ cái bên thứ ba họ manipulate cái data của mình hay không. Sorry? You finished? Yeah. Sorry, did you get to the point where who is eligible for? Because you still not explain that when you want to use the blockchain technology, when you don't need to use. That was the previous slide with open space and. Open space. Yeah, that open space. Yeah. So I'll give you a few examples of possible applications, and some of them we are already negotiating. Bây giờ tôi sẽ cho các bạn một số cái ví dụ về cái giải pháp, những ứng dụng cái hashnet ở trong cái đời sống, một số cái ngành dọc mà chúng tôi đang đi thương lượng để đưa cái nền tảng công nghệ này vào. So in the example of supply chain management, the problem is that you have hundreds of vendors needing to communicate in the real time in a public space. Ví dụ như thế này, ví dụ như trong cái ngành về quản lý supply chain thì
vấn đề là làm sao để mà theo dõi trong cái thời gian thực, có thể theo dõi được tất cả mọi thứ đang diễn ra trong thời gian thực. So the solution to this problem is to rely on hashnets to provide a distributed network that can allow those vendors to gain real-time control over their assets. Tức là đối với những cái nhà cung cấp, làm sao để mà họ có thể theo dõi, họ có thể nhận biết được những gì đang xảy ra trong thời gian thực ở trên cái mạng lưới mở, thì họ có thể sử dụng cái nền tảng hashnet để mà họ làm cái chuyện đó, để mà họ có thể theo dõi trong thời gian thực. Bởi vì để muốn theo dõi được cái thời gian thực đó, thì nó cần cái khả năng xử lý giao dịch rất là nhanh. As a next example, let's look at Internet of Things. Và một cái ví dụ tiếp theo là về Tempo và IoT. So the problem is we need to somehow connect tens of thousands of these devices that are spread around some area. Và đối với IoT thì vấn đề là nó có hàng tỷ thiết bị nó kết nối. So the solution is to provide them access to our public network, and through the means of our high TPS, allow them to achieve collection of as much data as it's needed for the network to operate. Và đối với cái giải pháp của chúng tôi đưa ra là sẽ đưa tất cả cái thiết bị đó kết nối với cái hạ tầng của hashnet, và những thiết bị đó sẽ những cái dữ liệu từ thiết bị đó sẽ được operate, tức là sẽ được vận hành thông qua cái nền tảng hashnet. Bởi vì hashnet nó có khả năng xử lý rất là nhanh, và tất cả những cái dữ liệu cần xử lý tích hợp có thể đưa lên cái mạng của hashnet để mà lập tức xử lý. And through our security features, only personnel that's authorized will be able to access restricted data. All the data will be restricted to access. Only the data that is restricted will be, through our security features, provided to authorized personnel. Okay, so. Và để cái tăng tính bảo mật đó thì chúng tôi sẽ đảm bảo là chỉ có những người được chỉ có một số người được trao quyền mới có thể truy cập được những cái data từ những cái thiết bị đó, chứ không phải là ai cũng có thể truy cập data từ các cái thiết bị đó. Also, as a problem of high-speed transactions, we can provide through our high TPS again the high volume of transactions required by such projects. By such projects. As an example, we have an incentive from European Council. Sorry? Are you going to the new? Can you explain? Okay. So sorry. So as a problem, we have an incentive from European Payment Council, which proposed a system of instant credit payments. Và cái ví dụ tiếp theo là chúng tôi được một cái ủy ban thanh toán ở châu Âu, họ yêu cầu chúng tôi đưa ra những cái giải pháp đề xuất để mà có thể tạo một cái nền tảng mà nó có thể là credit instant, tức là có thể trả tiền mà thanh toán lập tức luôn. So to satisfy their strict requirements, we can provide these capabilities through our hashnet platform. Và để đảm bảo được đáp ứng được cái yêu cầu đó thì chúng tôi sẽ dùng cái nền tảng hashnet để mà đảm bảo là cái giao dịch sẽ được diễn ra tức thì. So now my colleague Joseph will take over. Về cái test này
we decided not to be one of those ICOs that just want to collect hundreds of Ethereum and never be able to sure if they will actually deliver anything. So we first started working on a minimum viable product and then started with our marketing. Và đối với dự án Tolar thì chúng tôi không phải là cái ICO mà chỉ muốn thu tiền lấy tiền của các nhà đầu tư rồi xong rồi không làm gì cả, mà ý tưởng của chúng tôi là chúng tôi sẽ tạo ra một cái sản phẩm đã chạy được ít nhất là đã chạy được MVP, rồi sau đó chúng tôi mới làm chạy các chiến dịch quảng cáo và quảng bá. So I will shortly explain what happened in June in Zagreb. We had 11 nodes that were serving as masternodes all over the world. One was even in this part of the world in Singapore. Và bây giờ tôi sẽ giải thích một chút về cách chúng tôi thực hiện cái bài test đó. Là vào tháng 6 vừa rồi ở Zagreb chúng tôi chạy thử trên cái mạng của chúng tôi và nó có 11 nốt. Và 11 nốt đó là nó rải rác khắp thế giới chứ không phải là tập trung một chỗ. And we tried deploying our proof of concept on them and pumping the transactions and see how much the network would take. And we achieved around, on average, around 100 to 130,000 with a peak of 150,000 at some point. Và chúng tôi đã thử nhồi liên tục các cái giao dịch lên cái mạng lưới của chúng tôi để chúng tôi thử xem là nó có thể chịu được bao nhiêu giao dịch một giây. Và cái kết quả chúng tôi đạt được khi mà chúng tôi ngồi như vậy thì nó trung bình là từ 100.000 đến 130.000 giao dịch trên một giây. Và ở một số thời điểm thì nó có thể đạt được tới cả cái mốc là 150.000 giao dịch trên một giây. So we believe that we were one of the rare ICOs that actually showed they have some product. And also, like some of these partnerships that Vedran talked about, we had the representatives there. For example, the Slovenian State Secretary was also part of our live demo. Yeah. Và chúng tôi là một trong số ít cái dự án ICO mà có thể đưa ra những cái sản phẩm mà đang gần hoàn thiện rồi. Và ngoài ra mà chúng tôi cũng có đưa ra một số những cái đối tác thực sự của chúng tôi, ví dụ như là Slovenian State Secretary. State Secretary. Tức là thư ký của một bang ở Slovenia đã là một trong những người tham dự cái buổi demo của chúng tôi ở Zagreb. Okay, so since the video is not starting, but I actually explained it pretty much, so I think we can skip it and we can go to the... Hello. I think we could start with the Q&A, right? Or okay, so it was okay. They're interested of having the pilot project of running the Slovenian pension fund on throughput, also the output of some nodes and so on. So trên cái bản demo đó các bạn sẽ thấy là các cái những cái node mà nó đang ở trên mạng, những cái node nó đang live, và các bạn sẽ thấy được cái tốc độ giao dịch qua một số node cũng như là tốc độ giao dịch ở trên toàn bộ hệ thống mạng lưới. So for who's interested, there is a full video on our channel, but here these are the highlights. So this is the debug output of one node. So if you're not a developer, this probably does not mean much for you. Nếu như các bạn không, chúng tôi có, tức là để cho các bạn full á, thì chúng tôi có đưa lên trang của chúng tôi, mà ở đây chỉ là những cái review. And this is the most important part that I actually wanted to show. This is the location of the nodes that were participating in the test. Và trong cái này các bạn đang thấy những cái node mạng live mà đang tham gia vào quá trình thử. And now we'll see the throughput being measured in real time. Và các bạn sẽ thấy là cái khả năng xử lý được diễn ra trong cái diễn ra trực tiếp. Các bạn có thể thấy được. Đây là So here we
VST Đây là example, cái khả năng xử lý của mạng lưới. yeah, the averages and this max around 450 that was achieved, but that was a short peak. So. Các bạn có thể thấy là nó dao động từ khoảng 3 mấy ngàn cho đến hơn 110 ngàn. Okay, so these are the most important parts. You can close the video now. That's pretty much all from us, and now we're here to take your questions. Và bây giờ thì các bạn có thể chúng ta sẽ có 5 phút nghỉ. Chúng ta 5 phút nghỉ để mà các bạn set up cho cái buổi AMA. Đối với những cái master node đó, khi mà họ chạy rồi đó thì họ sẽ bắt đầu họ có thu nhập, họ sẽ thu nhập có từ phí giao dịch. Đó là cái đầu tiên, là cái incentive đầu tiên. And the second part is, since we're also working at this, we have a business school behind us, which is starting the blockchain in MBA program. And also next year we're planning to start blockchain developers certification program. And there we also plan to give the best students the scholarships and the ability for them to develop and realize their projects on top of Tolar Hashnet. Và cái bước đi thứ hai của chúng tôi sau khi mà manage loan, chúng tôi đã có sẵn một trường đại học rồi, một trường đại học về blockchain, thì chúng tôi sẽ đưa ra những cái chương trình, những cái học bổng dành cho những cái sinh viên xuất sắc nhất để mà họ tham gia, họ có thể học để mà phát triển những cái dự án của họ trên cái nền tảng của Tolar. And last but not the least, it was not mentioned here in the presentation, but having Ethereum virtual machine will also enable us to do ICOs, actually not us, but other people to do ICOs on our platform. So we already have 2 of them lined up for after the mainnet is released, but that will be a huge incentive for people to use it as they're using Ethereum right now. Và thêm một điều nữa mà hồi nãy có thể là tôi chưa nói ở trên trong cái thuyết trình của chúng tôi, thì đó chính là cái EVM, tức là cái mạng lưới ảo của Ethereum. Tức là khi mà chúng tôi đã triển khai cái mạng lưới ảo Ethereum này, có nghĩa là các cái dự án khác cũng sẽ chạy được ICO, có thể phát hành được ICO trên cái nền tảng của Hashnet. Và đó chính là một trong những cái bước đi mà tôi nghĩ là sẽ tăng cái incentive cho mọi người sử dụng cái để mà họ sử dụng cái hệ thống, cái nền tảng Hashnet. Yeah, so that's it. So you mentioned about the EVM. So when you deploy EVM in Tolar? So we're working on it already, and when the mainnet is deployed, the EVM will also be ready. So when mainnet is released, you will have immediately the option to write Solidity smart contracts, do your ICOs, apps, and so on. Mình có hỏi các bạn khi nào sẽ ra cái EVM trên cái nền tảng của Tolar, thì các bạn mới nói là hiện giờ đã sẵn sàng rồi. Khi mà mainnet ra thì EVM cũng sẽ chạy luôn trên mainnet, và như vậy có nghĩa là tất cả những cái dự án nào muốn chạy ICO trên Tolar thì họ có thể sử dụng Solidity, cái ngôn ngữ Solidity là cái ngôn ngữ để viết smart contract trên Ethereum, thì họ có thể chuyển qua ngay và họ viết ngay trên cái nền tảng của Hashnet Tolar luôn. Mình xin hỏi là dự án có thể hé lộ một số dự án đã đăng ký hoặc là có thể xây dựng trên nền tảng Hashnet của Tolar không? Yes, can you tell us about which project already has a plan to deploy on the Tolar Hashnet? Okay, so for currently we have 3 ongoing partnerships. The first one was from this supply chain management. Concretely, it is the one company in Croatia that is manufacturing parts for the Airbus. Ví dụ đầu tiên là cái dự án về quản lý chuỗi cung ứng. Thì đối với dự án chuỗi cung ứng này thì quản lý chuỗi cung ứng này thì chúng tôi đã có một cái công ty ở Croatia
công ty này chuyên sản xuất các cái phần cứng, những cái bộ phận cho Airbus. Second one is the one we mentioned with the Slovenian government. And the third one is with Deutsche Telekom. We have our CIO that will maybe also come visit here one day. He was a board member in Deutsche Telekom, so he connected us with them, and they would like to use it for their own IoT infrastructure. CEO. CIO, Mario. Và một cái dự án thứ hai thì giống như tôi đã trình bày, đó là cái dự án với chính phủ của Slovenia, cũng là cái dự án mà quản lý cái quỹ lương hưu của Slovenia. Cái dự án thứ ba mà tôi muốn nói là về cái hợp tác, cái đối tác, và sắp tới đây là sẽ công bố đối tác với lại Deutsche Telekom. Thì Deutsche Telekom là một trong những cái nhà mạng lớn ở châu Âu. Thì CIO của chúng tôi, tức là Chief Information Officer đó, tức là cái người chuyên về thông tin, chuyên về hạ tầng thông tin của chúng tôi, là một trong những cái thành viên lãnh đạo ở bên Deutsche Telekom, và Deutsche Telekom đã liên lạc để mà build, tức là để mà thiết lập cái quan hệ đối tác với dự án Tolar. And I would maybe just like to end this by mentioning that we're now here in Asia, not just looking for the investors, but even more for future potential partners, you know, tech companies or anybody else who thinks that cooperation between us would be a good thing. Và hiện tại chúng tôi đang tiến hành với thị trường ở châu Á. Thì chúng tôi cũng tìm kiếm những cái đối tác mà họ muốn phát triển cái ngành kinh doanh của họ lên trên cái nền tảng blockchain. Thì chúng tôi hiện tại chúng tôi đang tìm kiếm những cái công ty tiềm năng như vậy ở thị trường châu Á để mà hợp tác làm đối tác của chúng tôi. Chào, như là em muốn tham gia vào cái ISO này, và theo cái roadmap thì khoảng quý 3 năm nay là ISO sẽ báo ISO, nhưng mà em muốn biết cái thông tin là cụ thể là tháng bao nhiêu, ngày tháng bao nhiêu là nó sẽ bắt đầu báo ISO, và cái giá dự kiến của ISO và cái tổng số token nó bán ra, và cái điểm em còn biết nữa là cái thông tin về cái Tolar này, như là cái trang web và cộng đồng của Tolar. Cảm ơn bạn. So if you want to know information about the Tolar ICO, the sale round, so what is the current state of the sale round, and what is the total supply of the token, and the token metric in the, for example, what is the sale price for each round? Okay, so we're currently in the pre-sale. Pre-sale is expected to last until somewhere at the end of August. Our ICO will start on 15th of September. Our hard cap is 45,000 Ether. Và hiện tại là Tolar đang ở trong cái dòng là pre-sale hả các bạn? Dòng pre-sale này sẽ kéo dài đến cuối tháng 8, và đến 15 tháng 9 thì sẽ là bắt đầu vòng public sale, và chúng tôi là dự định là khoảng sẽ gây một cái quỹ 45.000 Ether. Soft cap is 20,000 Ether, and we have passed that 2 weeks ago. Soft cap thì là khoảng 20.000 Ether, thì chúng tôi đã đạt được khoảng 2 tuần trước. In the pre-sale, we now have bonuses. If you pay more than 10 Ether and less than 50, you get 10% bonus, and if you pay more than 50 Ether, you get 20% bonus. Và chúng tôi thiết kế cái dòng bán ở pre-sale này là nếu như các bạn mà mua nhiều hơn 10 Ether, mà dưới 50 Ether thì các bạn sẽ được bonus là 10%. Nhưng mà nếu các bạn mua nhiều hơn 50 Ether thì các bạn sẽ được bonus là 20%.
Also, these rules are the same for everyone. So there are no pools or VCs or funds that got any better bonuses. So they cannot just go and dump on the market. Và với cái thiết kế bán token như thế này, tôi tin là ai cũng như nhau. Tức là các bạn muốn được nhiều bonus thì các bạn mua nhiều, và bonus là nó thích như vậy rồi, nó không có thay đổi, nó cao hơn. Những cái quỹ lớn hay là những cái pool lớn, thì dù họ có mua nhiều hơn thì họ cũng không nhiều cái bonus hơn các bạn được, cũng chỉ 20%. The price of the tokens, if calculated to dollars right now, is around 6 to 9 cents, depending on the bonus. As for the lockups, bonus tokens are locked for 3 months, and all the team tokens are locked for 24 months. Và giá token hiện tại là khoảng từ 6 đến 9 cent, nó sẽ phụ thuộc vào các bạn được bonus bao nhiêu phần trăm. Còn So how high is the rate? 24 months. 24 months for team, and 3 months for bonus tokens for people who bought them. And token bonus will be locked. Yeah, for 3 months. 3 months. Yes. Và cái phương án lock token đối với các token thưởng á, phần token thưởng các bạn sẽ bị khóa trong vòng 3 tháng. Còn 3 months bonus tokens, yes. là 3 tháng nha, các bạn sẽ bị khóa phần token thưởng thêm đó, thì các bạn sẽ bị khóa trong vòng 3 tháng. Còn đối với cái token của đội nhóm, đội phát triển đó, thì sẽ bị khóa trong vòng 24 tháng. So if I missed anything, just ask me. So. Và nếu như tôi chưa trả lời đủ câu hỏi nào của bạn thì các bạn có thể hỏi thêm. Em có thông tin cái trang web của He's asked about the Tolar website. Yeah, so it's quite simple. It's actually tolar.io. Trang web là tolar.io. I think it was at the last slide. It was at the last slide of our presentation, but since we put the video, it was not clear. But anyway, it's just tolar.io. Đơn giản là tolar.io, rất là đơn giản. Còn bạn có câu hỏi? Xin mời đây. Anh ơi, em muốn hỏi thêm về cái chính sách Masternote của bên dự án. Tức là nãy nghe về chính sách Masternote thì không biết là trong team mình đã có thông tin gì chưa sau rồi cũng Masternote. Yes, about so the Masternode, if you invest in how you can invest in Masternode to make money. So first, you have to have collateral of $500,000. That is around 75 Ether at this price. And then once you get this collateral, you can lock it and run the Masternode. There is, you can apply. Đối với Masternode thì hiện tại nếu các bạn muốn làm Masternode, các bạn phải khóa cái số token của mình là 500.000 token, và đồng thời các bạn phải đăng ký ở trên website. And maybe also some about the hardware characteristics. You saw, in order to run a Masternode, you need a fixed IP. You also need a bandwidth, both upload at least 50 megabits, and at least dual core processor with 16 gigabytes of RAM. 16. Và để chạy được Masternode thì có một số cái yêu cầu vật cứng như sau là các bạn phải có cái phải trên khoảng 15 megabit, và cái thứ hai là phải có ít nhất là 16 GB. How can he get money? Just apply on our website. We have the list for people who are interested in running the Masternodes. You apply, and if you pass KYC and have enough tokens, we will send the instructions back to you. And how drilling the Masternode, how can you So while your Masternode is working and running, it collects all the transactions fees that happened in that round, plus some additional reward. So basically, once you set it up, it's a passive income. You just need to keep it up, and you will receive the rewards in your wallet.
percentages, estimated percentages of course, but it depends on the network usage. The more people use the network, there will be more fees and the rewards will be higher. However, for the first year to kickstart the network, if the fees are low, we will incentivize from this reward pool, so we will try to aim for around 10% return on investment on Masternodes. Để chạy được Masternodes thì chắc chắn là các bạn cần cái ID tỉnh rồi ha. Và cái thông tin nữa là các Masternodes sẽ thu phí từ những giao dịch ở trên cái mạng lưới của Hashnet, và khi mà chúng tôi bắt đầu cái chạy mạng lưới đó, thì sẽ ra cái phí nó sẽ phụ thuộc vào vì có nhiều cái giao dịch ở trên cái mạng hay không, và chúng tôi sẽ cố gắng đảm bảo là 10% thu được để làm cái revenue, cái doanh số cho những người mà chạy cái Masternodes.